Dựa này rất là chắc bữa. Hơi khó ha, đúc đó không sao. Đây, chung là Samsung làm cái này rất là ghê, biết ai làm. Okay. Rồi đây trong đúc thép và nhìn nó chắc chắn hơn. Em mở coi có gì. Sau đó mình nó giữ bằng hai cái lấy này để mình biết chọc ra. Okay. Nhìn thấy rõ không? Trời ơi. Đây. Rất là chắc chắn rồi. Đây, có vẻ như là cái này cùng dây này có 4 dây ha, 5 dây dây mát, chân đỏ, chân trắng, chân xanh, rất là chắc chắn ha. Đây, sơ đồ chân của này rất là dữ dằn ha. Giờ có 4 sợi dây chính, dây đỏ, dây đỏ, dây xanh, xanh dương, xanh trắng và dây mát ha. Ok, rồi tí nữa mình